Là dừa kết hợp cái này với cái dầu dừa hả cô? Hay là cái dừa luôn, chiên xong mình đổ qua đây nè. Đổ qua đó. Là cái dầu củ là đổ bỏ qua đây. Đó. Cô có cái túi lọc luôn nè. Lọc mấy cái cặn đó cô. Cô vớt mấy cặn cô bỏ vô. Cô đổ vô cái lọc lóng rồi. Nói về người ta ăn uống kỹ lắm. Dạ. Này thì phải. Ủa sao quay để giờ? Ủa quay rồi hả? Đang làm ẩn thân chi thuật chứ làm gì hết. Rồi thì cả nhà ơi, thì mình lấy cái số điện thoại chỉ để cho dễ đi ha. 141 đường Nguyễn Phúc Nguyên, phường 10, quận 3. Xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với View Food Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn một món nói chung là ở gần đây thấy bạn Thạch và cũng như có khán giả đưa cho mình. Mình thấy nó cũng hấp dẫn quá, ngon quá, và qua đây quay chia sẻ cho mọi người cũng như là làm rõ một cái số vấn đề mình thấy khi mà mình coi cái clip này để cho mọi người nắm rõ hơn về thông tin về giá cả như thế nào. Đường đi thì có hai đường, chúng ta đi đường Cách mạng tháng 8 vô cũng được, còn không thì đi đường kè chúng ta quẹo vô cũng được. Rồi bây giờ xin mời cả nhà chúng ta qua tìm hiểu xe bánh bao, trứng muối, thịt nấm mèo, củ sắn. Nói chung là nhiều lắm, với giá chỉ có 5.000, 10.000 thôi, và nhiều loại nữa. Khách đang mua rất là đông. Rồi, cả nhà đừng quên like, share cũng như ấn nút subscribe nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Ok cả nhà ơi, thì bây giờ Phú đang đứng trước xe đây, cả nhà thấy là bánh tiêu Tân Định về đây. Thì có mặt từ năm 1990, tức là cái này cũng là 30 năm rồi. Đây là bảng menu giá. Mình xem kỹ nha. Đây, ở đây chỉ có hai mức giá là 10.000 và 5.000 thôi. Bánh xếp nhân thịt khoai môn 2 trứng cút 10.000. Bánh bao trứng muối đặc biệt nhân thịt sắn nấm mèo 2 trứng cút 1 trứng muối 10.000. Bánh bao thịt nhân thịt sắn nấm mèo 1 trứng cút 5.000. Bánh bao pate thì chỉ có pate và 1 trứng cút 5.000. Rồi các loại như bánh tiêu, bánh bò, bánh mèo, bánh đùi gà, bánh chéo quẩy là 5.000. Đó. Rồi. Đây rất là rõ ràng nha, mình để ý. Và có một điều bây giờ mình chia sẻ luôn là hiện nay là xe này là đang đóng app, không có app, cho nên cả nhà đến tận nơi mua, chứ đặt qua app không có đâu. Với lại đặt qua app đôi khi sẽ bị lộn nữa. Rồi wow, ăn nhiều quá, hấp dẫn quá. Trứng muối, trứng cút nè, nấm mèo, củ sắn, trứng cút. 20 với 15 là 35. Mình để thư một xíu mình hỏi chuyện nha. Dạ con chào cô. Con gọi cô là gì được ạ? Cô Hoa. Cô Hoa, dạ. Dạ ơi, cô Hoa đang, cái này là cô đang làm bánh gì cô Hoa? Bánh trứng muối. Bánh bao trứng muối. Còn những cái bánh kia thì là mình làm theo đợt hả cô? Ông cứ chiên hết cái này rồi chiên vậy thôi. Cái bánh nào hết mình chiên. Hết bánh nào mình chiên bánh đó. Đây là cô đang cán bột bánh ra.
xem hết công đoạn cô làm luôn nha. Mấy cái bánh bao thịt, bánh bao pate thì cũng vậy thôi đúng không cô? Chỉ bỏ nhân khác vô thôi. Khác nhân vậy thôi à. Ồ. Đây. Cho 10 cái. Bánh trứng muối à? Ồ, có chú mua 10 cái luôn. 5 Pate đúng rồi. Wow. Rồi, đây là cái quầy bánh của cô nè cả nhà ơi. Mà cô qua ơi, con thấy là cái này làm sao để cô phân biệt hay là chỉ là cô phân biệt theo tầng? nè. Cô để giờ là cô pate nè, cái này thịt nè, trứng muối cô để đây. À, trứng muối là để tầng thấp nhất, pate là tầng cao nhất, ở giữa là thịt. Giờ cháu quậy với bánh đùi gà. Dạ, đang chưa có bánh trứng muối nè. À, chưa, bánh trứng muối giờ thì cô đang làm. Đó, củ sắn, nấm mèo. Trắng. Hình như là cô bán từ sáng luôn đúng không cô? Từ sáng tới 7 giờ tối. Mấy giờ sáng luôn? 7 giờ sáng. 7 giờ mấy ngày sáng. mà có cô dọn trễ. Dạ, nói chung là bây giờ mấy ngày này thì 8 giờ mọi người ra đi. 9 giờ. 9 giờ luôn hả cô? Cho cô nghỉ ngơi. Cô nghỉ ngơi. À. Cô xếp dài dài nhiều nhiều cho con quay với nữa. Bây giờ xếp ra hết. Dạ. Cô rải nó ra, cái cô để lên, cô gói lại lần một cho nó đẹp. Cái này nó xếp rồi. À, đó, dạ đúng rồi. Vậy là coi như là bây giờ là coi như áp đóng luôn rồi đúng không em? Dạ em đón trên na tại mấy bữa mấy ảnh qua đông quá ở đây mấy chục nhà luôn mà chờ lâu quá em sợ xe cộ. Xe rồi cộ. lâu lắm. Nên thôi. Đúng rồi. À. Cho nó tỉnh vậy. Có mấy anh có gì cứ gọi điện. Gọi số điện thoại đâu? Dạ có. Là số nào? 0915 006 002. 0915 006 002 nha cả nhà ơi. Mình gọi trước, nếu dù mà mình mua nhiều á mình gọi để xe cô làm. Đó. Rồi một bánh có 10.000 à. Thời buổi dịch rồi thời buổi giật giá vậy mà bán có một cái 5.000 10.000 vậy hiếm có lắm luôn á. Cô ơi, con thấy là mình bán là ở ngay chợ Tân Định hả cô? Cô bán ngay chỗ trường mầm non á. À. Ở chợ có xéo xéo mà. Dạ. Là cô về qua đây lâu chưa? Về đây 3 năm rồi đó. 3 năm rồi. À. Vậy là ai ở khu vực Tân Định mà từng ăn xe của cô thì bây giờ là coi như là cô về đây cô bán rồi nha cả nhà ơi. 30 năm. Dạ 10.000. Ừ. Bột này nhà mình làm luôn hả cô? Được cô làm. Nhớ bữa bạn con qua quay là có nói là dầu dừa là cái gì dầu dừa? À, là cô chiên bằng cái dầu dừa. Đó, cô chiên bằng cái dầu dừa đó cả nhà. Rồi, cô bỏ trứng muối vô. Để tôi cắt cái này cũng bỏ hết rồi, tại nhiều thêm tay người ta hết. Dạ. Chắc là nó chạy trứng đó rồi. Cái này là được còn 2 trứng cút nữa. 2 trứng cút, 1 trứng muối. Chứ hồi sau bánh bò để về khô hết, vô lấy bông trứng tủ lại con. Rồi khô bánh hết. Nếu mà không có trứng cút là coi như là cái này thành cái bánh bao thịt. Không phải, lộn. Bánh bao thịt thì không có trứng muối. Bánh này có trứng muối nè, 2 trứng cút. Bây giờ vậy là con sẵn kìa, cô bắt cô bỏ lên luôn chứ rồi để là ở lăn hết à. Dạ. Cô cứ gói lại. Đó, bây giờ là kéo là ở lăn hết à. Đây. Để trứng sơn. Ồ, khó lắm. 30 năm. Cái này là hồi trước là cô có được truyền nghề gì không? Hay là cô tự bán từ trước đến giờ? Cô hồi đó có học lâu rồi. À. Ồ. Không, cả nhà ơi, mình thấy cũng có nhiều clip rồi, mình thấy cũng có comment ở kênh mình. Mà cái này cả nhà nên xem nha, cái này là làm bánh nha cả nhà. Mà làm bao không có được, phải làm tay. Làm bánh thì mình phải dùng tay thì mình mới nhào bột được, mình mới làm nó không có bị trơn cái bột. Mới bắt được cái nồi cũng cúc ở trơn lắm. Bắt cái kia khó. Cô rải cái bột để cho nó
Tự dính. Nó dính. Mình bán nguyên tuần luôn đúng không cô? Mấy bữa có khi Chủ nhật cô ấy mà cô nghỉ, À, cô đi mua đồ. Ngày chay thì cô vẫn bán. Ngày trai cô cũng bán. Dạ. Đây là Như nấm mèo. với thịt đúng Thịt không thì cô? ít hơn. Thịt ít thôi. Chỉ mình có chút xíu ở ngoài. Dạ đúng rồi, giá 5.000, 10.000, thịt nhiều lỗ chết. Nhiều người nói sao không có thịt. Rồi, mấy cái này thì giá như vậy là ăn là quá ok rồi. Là tức là mình chỉ có phải xào rồi cho gia vị gì không cô? Cho gia vị đầy đủ. Cũng có phải có gia vị. Chín hết rồi. Dạ. Rồi, coi cô chiên nè. Đó. Đây là dầu dừa cả nhà. Cái ở dưới nó là gọi là cái gì cô? Cái nâu nâu nữa. Mấy cái lớp bột đó không cô? Dạ. Dầu mới. Dầu mới. Dầu là dầu mới thay luôn á. Dầu cô đổ thấy là nãy là cô thay mà. Quay không kịp. Nãy quay được quay luôn rồi. Cái clip bên Thạch cũng dầu vậy nè. Mà không hiểu sao cũng có mấy bạn nói đen. Sao ta? Dầu này chưa trắng dứt rồi đó. Dạ. Cô xay dầu dừa mà. Rồi mấy bạn muốn nó trắng ở giá vàng không? Đây để mình chờ cho mấy bạn coi nha. Chỉnh lên rồi đó. Vậy mới gõ nè. Chỉnh về mới để mới gõ thấy. Khổ. Có mấy nhiều người ta soi kỹ quá. Rồi bán không bình định, bán dầu là mỗi ngày mỗi thay chứ. Dạ. Ngày dầu bán bình định kiểu dầu không. Đợi con tí nha. Ủa cái mẻ thịt ra. Phồng lên. Khổ cái là tại vì mình làm cái nghề này mình muốn nó đúng cái màu, thành ra mình nên chỉnh đúng màu. Cái này nó bị bể. Rồi em nó bị sự Cô cố gấp kỹ thuật lên. cho ra. Cô là cô chỉ đứng làm thôi á cả nhà ơi. Còn mấy người nhà của cô là làm mấy công tác là bán và tính tiền. Đây đó. Cái trứng muối nó nhỏ nhỏ ha. Cái đó chắc phải lựa để kêu người ta lấy cái loại đó đúng không? Mua trứng muối xay nhỏ. Trứng muối xay nhỏ. Chưa hiểu cái vụ đó lắm. Tại có chỗ bán xay bự, cái loại đó nó mắc hơn. Là để làm sao mà được như vậy ha. Không biết sao cái trứng nó được như vậy. Trong thùng là gì Giang? Đó. Bao lâu thì nó chín không? Vậy mà ở đây gần chín rồi đó. Chắc tầm 2-3 phút thôi. Mấy phút rồi. Nhưng mình có thể nhìn kỹ ha, cái lớp bột nó cũng không có quá dày, mình có thể thấy được cái nhân ở trong. Có mình chờ tí xíu. Có trứng muối, 2 trứng cút, 10.000. Còn cái này là cái gì cô? Là dầu luôn á. Là vừa kết hợp cái này với cái dầu dừa hả cô? Hay là Cái dừa luôn, chiên xong mình đổ qua đây nè. Đổ qua đó. Là cái dầu củ là đổ bỏ vào đây. Là cô có cái túi lọc luôn nè. Lọc Mấy cái cặn đó cô. Cô vớt mấy cặn cô bỏ vô. Cô đổ vô cái lọc lóng rồi. Nói giờ người ta ăn uống kỹ lắm. Dạ. Gian này kìa. Chín rồi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nhưng một lần cô chỉ chiên 10 cái rồi đúng không cô? Đó. Cái này là bánh bao pate. Thịt. Bánh bao thịt. Thịt là 1 trứng á. Thịt là 1 trứng. Thịt với trứng cút 5.000. 5.000. Dạ cái đó thịt. Đó. Ở đây nè, cái này nè. Coi kỹ nữa nha. Đây sẵn tiện ở đây có con gái cô nè, hỏi luôn. Thì Phú thấy có anh có thấy một cái vấn đề là có nhiều người nói là mua không có đúng á. Dạ. Em thấy có 2 người. Em có vô đọc bình luận á. Thấy có 2 người. Cái anh đó anh ghi cũng không rõ. Em thấy gì đọc là gì có trứng muối không rồi gì không có trứng cút, có trứng cút. Mà trong khi mình bắt ở đây tại chỗ mà khách ở đây đông nữa, người ta nhìn ta biết mà.
Mà mình để cũng từng tầng chứ có khi nào bóc lộn loại đó đúng không hả? Dạ đúng rồi, chia đi ra cho nên là pate thịt ở dưới đó. Bánh gì con? Nói chung là cả nhà để ý cái giá nha, 10.000 là nhân thịt, sắn, nấm mèo, 2 trứng cút, 1 trứng muối là cái loại bánh bao trứng muối đặc biệt. Một cà tiêu Còn cái loại mà bánh xếp nữa. Bánh xếp thì ở đây là không, hiện tại là chưa có nè. Cô có đọc mấy comment đó không? Dạ. Cô có đọc mấy cái đó biết không? Mấy cái này có bệnh nên dạ. cô cũng Mà cô đọc vậy cô thấy sao cô có ba cái này là 30 mình thấy cũng buồn chứ. Dạ. Con nó rất là buồn lắm. Nhưng mà mình bán đúng rồi đúng không cô? Mình đâu có ấy đâu. 10.000 là 2 trứng cút, 1 trứng muối. Biết rồi, cái hai kia không phải bằng giá cái này luôn hả? Có cái kia tàu dê bắt thịt chó. Dạ. Người ta có hiểu cái câu đó là sao mà như vậy. Rồi, biết bao nhiêu người mua ở đây. Mà mình thấy cái số lượng của mình nó ít lắm, không có nhiều. Có hai dạ. có hai cái chụp mình đó đó. Thì trên mạng cũng có nhiều người đôi khi họ rảnh á, họ không ăn ngon mà rẻ. Dạ. Có người nói giờ con có mình hai người đó. Dạ. Rồi mình kiếm ai mình phỏng vấn hỏi thử. Rồi, con xin phép cô với em cho mọi người xem mấy cái này nha. Đây là bánh bò 5.000 một cái. Đó, mình xem ha. Đó là bánh bò. Rồi đây bánh đùi gà. Bánh đùi gà hả? Bánh này ăn vui mà. Nói chung là cũng cùng bột thôi nhưng mà do cái cách làm thì cái khúc lúc mình ăn thì lại là cảm giác khác. Như cái bánh đùi gà là ở trong đây là cái phần chỗ này bột này nè, nó sẽ ăn giống như là những cái xớ thịt vậy đó, nó dày. Nó có cái phần này là lớp bột đường. Lớp bột đường. Nó giòn giòn. Đó, đây bánh tiêu ở đây cô bán nè. Cũng to nè, hồng. Ráo nè, nhìn nó ráo. Cận cảnh luôn á. Ok. Có một điều ở xe cô đó là cô có bán cái loại bánh pate. Rồi cho con quay cái cảnh pate này đó. Thông thường thì Phú thấy các xe khác thì là bán là cũng dạng nấm mèo sắn này thôi. Hết rồi. Cô có pate, hết pate luôn nè. Pate chắc cô làm có hạn rồi đúng không cô? Chủ yếu là bán trứng muối với pate cô làm đâu có nhiều lắm. Dạ. Pate nhà cô làm luôn á cả nhà. Dạ. Trước khi làm thì cô sẽ ngắt từng cục về ra luôn. Này là ngắt kinh nghiệm rồi nè. Cái này dựa theo cảm giác thôi. Đó. Cái quen ngay cái tay mình tại vì ở đây nè. Cứ để vô nó tròn. Mình bự hơn chút nữa thì mình nới cái ngón tay mình ra. Dạ. Đó, ăn bột lên. Những kinh nghiệm. Cô Lan làm mẻ mới, cô có trứng muối. Rồi, cô cứ vàng ra. Hết rồi gì luôn đi. Chắc là lấy thôi số lượng đông quá lấy con 10 cái rồi lát con dư con đem về. Lấy con 10 cái này với 2 cái pate. Tưởng hết pate còn được một khối nè cả nhà ơi. Quá đã. Đây cô dưới đây là cô làm lại loại pate. Nãy giờ là thấy bán bánh này với lại bánh trứng muối. Chưa thấy làm bánh xếp. Bánh xếp chắc là không nổi, không kịp luôn ha. Rồi, giờ hiện tại là hai món này là hot nhất của cô. Cái nào cũng hot nhưng mà cái kia làm lâu quá. Dạ. Pate thơm. Ok, mùi thơm lắm. Phía bên thôi. Cái mùi nó không có bị, hình như là không có ngậy nhiều. Mà lát ăn thử là biết anh. Còn viên cút nữa. Rồi, đó, bánh này 5.000. Pate trứng cút. Nếu mình không thích ăn trứng muối thì mình ăn cái bánh này. Có cái loại nào mà vừa nấm mèo vừa trứng cút không ta? Có bánh bao thịt. Dạ bánh bao thịt. Đây là cái đợt cuối nha cả nhà. Xong là mình vô mình ăn nha. Đây là cô để đầy đủ lên hết luôn nè. Nhỏ nhỏ mà có vỏ ghê. 1 trứng muối, 2 trứng cút, củ sắn, nấm, thịt. Vô ăn.
ra thì ăn với cái này là có cái nước sốt ớt chua ngọt nhà cô nấu luôn cả nhà. Cô thấy là nãy giờ mua mang về là sẽ được đựng ở trong cái bao giấy á. Rồi Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng các bạn chúng ta thưởng thức bánh bao trứng cút và bánh bao pate. Nhìn ngoài giờ hết biết cái nào cô cắt ra nha. Đây đó, đúng rồi, trứng muối đó, 2 trứng cút. Bên đây nè. Giờ cô cắt cái này là thở pate em ta. Đó, pate với trứng cút. Chủ yếu là Phú muốn ăn thêm cái pate như thế nào. Mở về đúng trứng muối nè, trứng muối bên đây nè. Đó. Rồi, bây giờ mình ăn cái pate trước nha cả nhà. 5.000. Đó, nếm cái pate. Pate này không có ngậy gan nhiều nè. Cái pate này ăn bánh mì cũng ngon lắm á. Và nó không có ướt, nó sẽ hơi khô một chút xíu. Trước giờ mình chưa ăn bánh mà dạng vậy mà có pate. Sao ta? Nó cũng được. Cái gì pate sẽ hơi lớn ngát cái bột chút xíu. Bột ăn thơm. đây là Mình 5.000 đấy nha. Pate trứng cút không 5.000. Bột ăn thơm. Cái phần vỏ bên ngoài thấy giòn giòn nhẹ. Chấm thử miếng này ha. Này tương ớt ngọt loãng loãng sệt sệt chứ nó không có phải là kẹo luôn. Nó sốt cà vậy. Hết 5.000 rồi. Rồi đây mình xem lại cái này ha, mình cũng sẽ làm rõ luôn. Thì cái comment mà nói á thì Phú có đọc, Phú thấy là nói là chỉ có 1 trứng muối không có trứng cút. Thì bên xe cô, con gái cô cũng có chia sẻ là không có thể nào mà lộn như vậy được. Tại vì một nếu mà lộn á là lộn cái loại mà giống như là mình mới vừa ăn á là cái thịt với trứng cút thôi, tức là sẽ không có trứng muối. Chứ còn 1 trứng muối thì luôn sẽ có 2 trứng cút, chứ không thể nào là trứng muối mà chỉ có 1 trứng cút hoặc là 2 là không có trứng cút nào. Rồi cái giờ bán thì mình cũng làm rõ cho cả nhà rồi nha. Nói chung là bây giờ app là không có. 9 giờ sáng cả nhà ra, đừng có đi sớm quá là sẽ không thấy. Bây giờ là bán số lượng đông là của mình. Thứ hai, ba là cái số lượng người tới mua á cũng nói chung là nó tùy đợt, sẽ có đợt đông và có đợt nó thưa. Và mỗi một người thì mua tầm tức là 5 cái đổ lên lận, cho nên có thể chúng ta sẽ đợi khoảng ít nhất là nhiều nhất là 10 phút là sẽ tới được bánh của mình. Giờ ăn cái này sao ta? Ăn cái củ sắn này ha. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại thì nếu mà cô Hoa và em có xem lại cái clip này thì cũng lưu ý, nếu mà lỡ đông á thì mình hy vọng là hai cô sẽ bán mình nó không có bị lộn bánh. Thì lỡ bây giờ lỡ giống như mà ai mà kêu cái bánh vậy nè là 10.000 nhưng mà lỡ bỏ cái bánh thịt với trứng không chỉ có 5.000 thì coi như thành ra bị lỗ. Nhưng mà mình nghĩ là cô phân ra 3 tầng như vậy thì mấy người bán là hiếm cái chuyện đó lắm. Mình mong là cô và em sẽ kỹ hơn.
bánh này ngon hơn rồi cái bạch tê ăn nó không quen, mình ăn chưa quen vậy, trước giờ cũng chỉ ăn là cái loại như vậy. Còn cúc trứng muối chưa ăn nữa, trứng muối vẫn còn trong đây. Rồi trứng muối đó. Muối à, lấp trong này. Để ra cho cả nhà coi. Từ từ. Đó. Ở đây làm rõ luôn thêm thế nữa. Mình thấy có nhiều comment nói là cô bán rẻ vậy sao có lời. Lời nha cả nhà. Lời thì mới bán. Giống như là bán lấy số lượng bù vô, hay chúng ta bán một cái bánh về cho là 10.000, bây giờ mình bán 15.000, mà hay gì có bán 15.000 một buổi chỉ bán được có 5 cái, trong khi mình bán rẻ 10.000 thì lại cái số lượng nó lại nhân lên nhiều hơn là 10-20 cái thì lời không? Lời chứ. Không lời sao bán? Đúng rồi. Chấm cái này thì ăn nó sẽ đỡ ngán hơn chút xíu. Không, như ngán là do cái bánh pate nó dễ ngán thôi nha, còn cái bánh này thì kho nó nhiều nhân hơn, ăn nó đỡ ngán hơn là cái bánh pate. Nên mình ăn cái trứng muối riêng. Cái trứng muối này nó không có tròn, nó dẹp. Không có mặn nhiều đâu, mặn thoang thoảng à. Cái trứng muối này giống như cái trứng muối ở trong bánh nhân thu á, nó sẽ mình cảm giác cắn nó có cái độ này. Chưa rớt. Hết 10.000. Rồi, hết 10.000. Giờ là hên xui đi. Có nghĩa là cầm cái bánh cạp phát. Làm cạp luôn ha. Đó. Táp thử là Chưa ăn xong táp chuyện nổi. Phải ngon nhai nè. dầu đúng không? Thấy có dầu Không? Không dầu đúng không? Nè cả nhà, nãy giờ Phú cầm nha. Cầm nãy giờ mấy cái rồi đó nè. Không hề bóng dầu nha. Tay Không hề luôn nha. tay chú có bạn khổ ấy. Nè đó, Phú cầm luôn nè. Rồi cái này ta ăn hết. Xin lỗi cả nhà vì những cái hành động gì, nhưng mà thực sự là để chứng minh cho cả nhà là cái độ dầu đó không hề bóng dầu. Rất là chi tiết luôn. Review siêu chi tiết. Gì? Hả? Mày dụ ta hả? Hay ha. Dầu dừa. Không có bóng. Đó. Nói chứ ăn cái này cầm cái ăn mới đã nè, chứ cắt ra nãy là cho cả nhà xem thôi. Trời ơi. Thấy vậy. Táp cái đầu tiên trúng trứng muối đó mới hơn. Miếng trứng cút. Nó công nhận là cô bán rẻ thiệt. 10.000. Một cái trứng muối. Ăn này nè, tao bán là 5.000, 7.000 là chỉ có trứng cút và những cái nhân ấy thôi, không có trứng muối. Thịt có vị nha, nhưng mà không có đâu. Rồi. Ok rồi. Thịt là hên xui nha cả nhà. Như cái này Phú ăn là được cái thịt nhiều nè. Nhà có cái sẽ thịt ít. Này tùy tùy vào nhân duyên của ai đó thôi. Rồi xin phép cả nhà nha. Ok. Rồi xong rồi cả nhà ơi, vậy là kết thúc ngày hôm nay. Phú đã làm rõ hết mọi thứ là giá cả cũng như là app hay là dầu hay là chất lượng đồ ăn, cũng như là những cái mà vấn đề mà Phú thấy được để cho mọi người nắm rõ hơn. Đó, rất là nhiều người mua đông luôn, cũng hơi mỏi đó. Nó còn cầm không? Cầm được thì cầm bạn, có đầu đất thì cầm. Rồi thì rất cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Thì với giá món này rất là rẻ, thì với chất lượng, nói chung là đây là một hình thức vỉa hè, cho nên chúng ta không nên quá quan trọng về cái hình thức như là làm
tai hay là bao tai. Cái này là ai chúng ta cảm thấy được thì chúng ta thưởng thức, còn không thì cũng đừng nên quá soi kỹ quá. Nãy giờ Phú cũng đã làm rõ về cái dầu hay là bao tay rồi. Bột bánh mà mình phải làm bằng tay không thì mới làm được, chứ làm sao mà đeo bao tay nó trơn lùi làm sao mà làm, đúng không cả nhà? Còn về hương vị bánh thì mình thấy là ăn cái pate thì ăn có thể nó sẽ không hợp lắm với cái bánh đó. Đó là cá nhân của Phú thôi, còn ngoài ra cái bánh trứng muối trứng cút rất là ngon. Nhân nấm mèo hay thịt ở trong thì hên xui nha, ai hên thì được nhiều thịt hơn một tí xíu. Với giá này thì đây nha cả nhà, bán có lợi mới bán chứ không có lợi sao bán được. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những video hấp dẫn kế tiếp. Đừng quên một món ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những video hấp dẫn kế tiếp. Trời, nãy ăn cái bánh nó bị dướng đi nãy giờ.